Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một chậu hoa trạng nguyên. Thì mẫu hoa trạng nguyên này mình dùng để chơi Noel nè, trưng Tết nè, hoặc là có thể trưng phòng khách, phòng làm việc, nhìn rất là đẹp. Tại vì mẫu này nó rực lên là cái màu đỏ nhìn rất là bắt mắt, và mẫu này cũng khá là thông dụng cho nên là rất là hot ở cái thời điểm mùa Tết này các bạn. Rồi thì để hoàn thành cái cành hoa trạng nguyên này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 3 tông màu. Đây, cái tông màu mà màu đỏ các bạn phải chọn cho mình đỏ tươi nha. Thì mình hướng dẫn là len Milk Cotton loại 125g và mã đỏ tươi là mã 10. Về màu xanh lá, các bạn cũng chuẩn bị là Milk Cotton 125g luôn và mã xanh 73 nha. Rồi còn cái phần nhụy này, phần nhụy xanh non nè, thì các bạn sẽ chuẩn bị qua cái len màu xanh non. Thì mình chuẩn bị đó là len Milk Cotton mà loại mát đen cỡ 50g, mã màu 25 nha. Rồi thì 3 tông màu này các bạn phải chuẩn bị cho nó đúng màu để mình làm lên cái cành trạng nguyên cho nó thật màu nha. Rồi song song với việc chuẩn bị len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình thêm cái kẽm nẹp lá. Xuyên suốt quá trình làm này, toàn bộ các cánh thì chúng ta đều nẹp lá hết tất cả, và cái kẽm cành để chúng ta tạo dáng cái cây hoa trạng nguyên của mình nha. Rồi để chuẩn bị móc cho cái len sợi 2mm này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim móc tương ứng là cỡ kim 2.5 hoặc kim 3mm. Nếu các bạn móc lỏng tay thì các bạn chuẩn bị kim 2.5. Mình hướng dẫn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một cái súng bắn keo nè, một cái kim khâu len nữa để chúng ta hoàn thành cái cành hoa trạng nguyên này nha. Thì toàn bộ những nguyên liệu và dụng cụ Liễu vừa giới thiệu này Liễu đều có bán ở Shopee hoặc Lazada. Các bạn kích vào bài mô tả, mình có để cái link mua hàng ở dưới bài mô tả để các bạn chọn mua, hoặc có thể là liên hệ qua Zalo số của Liễu để các bạn có thể là lên đơn hàng. Mình sẽ chọn đúng cái mã màu này, các bạn đặt mua cho nó đúng nha. Rồi thì các bạn sẽ chuẩn bị toàn bộ nguyên liệu để vào phần bài học hoa trạng nguyên với Liễu nha. Cái hoa trạng nguyên này nó tới 5 tầng, cho nên là chúng ta sẽ học móc từ cái tầng nhỏ nhất cho đến tầng lớn nha. Rồi đầu tiên các bạn lấy sợi len màu đỏ, móc trước cho mình cái tầng nhỏ nhất là cái tầng trên cùng này nè các bạn. Rồi chuẩn bị cho mình len màu đỏ và kẽm để chúng ta móc cái tầng nhỏ nhất nha. Rồi tạo cho mình một nút thắt, và các bạn sẽ móc đầu kim 4/0 là đầu 2.5mm ha. Tạo cho mình một nút thắt. Rồi móc lên 9 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Xong 9 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ đưa cái đoạn kẽm nẹp lá vào. Các bạn sử dụng cái kẽm mềm để chúng ta nẹp uốn cái cánh cho nó mềm mại nha. Rồi bắt đầu trong móc đầu tiên, vừa móc các bạn vừa nẹp đoạn kẽm vào cho mình. Trong móc đầu tiên này móc cho mình một mũi đơn, rồi đưa đoạn kẽm vô, nẹp vô trong cái mũi đơn này luôn. Bẻ đoạn kẽm này cong lên chút xíu nha các bạn, để trong quá trình móc là cái kẽm này nó không có bị tuột. Rồi chân thứ hai ngoắt sợi len, móc cho mình mũi nửa kép, kéo lên qua. Rồi chân thứ ba móc mũi kép, chân thứ tư mũi kép, chân thứ năm 2 mũi kép vào chung một chân móc, và các mũi kép các bạn sẽ điều chỉnh nó có cái độ so le từ thấp lên cao nha. Đây chân này các bạn sẽ thêm vào một mũi nữa, mình ký hiệu là 2F, mở ngoặc đóng ngoặc là các bạn sẽ biết mở ngoặc đóng ngoặc là chung vào một chân móc nha. Rồi bắt đầu hạ xuống nè, chân tiếp theo một mũi kép đơn thôi, không có tăng mũi chỗ đây nữa nha. Rồi chân tiếp theo các bạn sẽ hạ xuống đây cho mình một mũi nửa kép. Đó là các bạn sẽ thấy nó có độ
xo le từ thấp lên cao rồi từ cao xuống thấp để nó tạo cái cánh của mình nó nhọn ha. Rồi còn lại một chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn trước nè. Rồi xong một mũi đơn, bẻ cái kẽm cho nó cong lại theo chiều song song với mép bên phải này để chúng ta móc tiếp cho mép bên trái nha. Một mũi đơn này. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích để tạo cái độ nhọn của cái cánh hoa này. Lên 1 xích, 2 xích. Rồi tại cái vị trí mà chúng ta móc mũi đơn này nè, mình sẽ móc vào đây một mũi dời đây. Tại trong mũi đơn này nó có hiện lên 2 mép len cộm này các bạn nè. Các bạn sẽ móc mũi dời vào 2 mép len này để tạo cái độ nhọn của cái cánh hoa nha. Bắt đầu các bạn sẽ cho kim vào 2 cái sợi len này. Đó, nó có cái đoạn kẽm cho nên là các bạn phải siết chặt tay ở cái đoạn này nha. Rồi, móc một mũi dời qua luôn các bạn nha. Rồi tại cái chân móc này chúng ta lại móc một mũi đơn vào đây luôn để khép cái phần cánh nhọn lại đó các bạn. Đó là các bạn đã tạo xong được một cái cánh nhọn đầu tiên của cái phần cánh hoa. Đó, nó nhọn nhỏ như vậy. Các bạn lưu ý là móc mũi móc xích ở cái chỗ này các bạn phải móc cho thật là chặt tay các bạn nha, để cái cánh của mình nó đẹp. Rồi bắt đầu qua bên mép bên trái này các bạn sẽ móc đối xứng tương tự giống như mép bên phải. Tức là trong móc đầu tiên các bạn sẽ ngoắt sợi len và móc vào đây một mũi nửa kép. Rồi chân thứ hai các bạn sẽ móc một mũi kép, nẹp luôn cái sợi len thừa đi vào mũi móc các bạn nha. Đó, nẹp luôn cái sợi len thừa đi song song vào mũi móc này. Rồi chân thứ ba là các bạn sẽ móc đối xứng với mép bên này. Rồi mép bên trái các bạn sẽ móc đối xứng giống như mép bên phải. Là chân đầu tiên các bạn sẽ móc vào đây một mũi nửa kép và nẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong mũi móc. Rồi chân thứ hai móc một mũi kép. Chân thứ ba chúng ta sẽ móc 2 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi 2 mũi kép vào chung chân nha. Tiếp tục tới chân thứ tư thứ năm các bạn sẽ móc 2 mũi kép. Các bạn theo dõi công thức ở trên màn hình nha. Đây 2 mũi kép liên tiếp ở 2 chân móc. Còn 2 chân còn lại các bạn sẽ hạ xuống cho mình một mũi nửa kép. Và chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi mình sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này, kéo lên qua và vòng cái sợi len ở xuống phía dưới đoạn kẽm, móc một mũi móc xích nữa, siết chặt lại để cái đoạn kẽm của mình nó không có bị lộ đó nha các bạn. Rồi cắt đoạn kẽm có chiều dài cỡ tầm là 2 cm. Đó, rồi cắt cái sợi len có chiều dài là 2 cm luôn. Rồi dùng cái sợi len mình vừa cắt này, các bạn sẽ xoắn cái đoạn kẽm rồi cột quấn chặt nó như vậy, tách cái đoạn kẽm ra, chúng ta đưa cái sợi len thừa vào rồi xoay cái kẽm cho chặt lại là mình đã xong được một cái cánh nhỏ đầu tiên của cái phần hoa trạng nguyên. Đó, các bạn móc chặt tay là cái phần này nó sẽ nhọn nhọn, nó có cái độ bầu bầu tự nhiên đó các bạn ha. Rồi thì cái cánh nhỏ này các bạn sẽ móc tổng cho mình là 5 cánh nha. Đó, mỗi tầng chúng ta có 5 cánh hoa. Rồi các bạn sẽ chuyển sang móc tiếp tục tới cái cánh lớn thứ hai. Móc cái cánh lớn thứ hai này các bạn sẽ tạo cho mình là 13 mũi móc xích nha. Mình ký hiệu là 13CH. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đưa cái đoạn kẽm vào để mình nẹp tiếp tới cánh thứ hai nha. Đưa đoạn kẽm vào và chúng ta sẽ móc ở cái chân đầu tiên này, móc cho mình một mũi đơn. Rồi chân thứ hai mũi nửa kép. Rồi bẻ cái đoạn kẽm lên xíu đi bạn cho nó khỏi có bị tuột nha.
3 chân tiếp theo các bạn sẽ móc 3 mũi kép liên tiếp, mình ký hiệu là 3F nha. 1F, 2F, 3F liên tiếp ở 3 chân móc. Rồi, các mũi móc của mình nó đã có độ so le từ thấp lên cao rồi nè. Rồi, các bạn sẽ móc vào cái chân tiếp theo này cho mình là 2 mũi kép vào chung một chân móc. Và lưu ý 2 mũi kép vào chung một chân móc này, các bạn sẽ kéo cái mũi kép này nó cao lên nè. Cái độ cao của cái mũi kép này nó có chiều cao phải là 1,6 cm nha. Còn cái mũi ép này bình thường là khoảng 1,4 cm. Đó, để cho các cái độ cao nó so le nhau từ thấp lên cao đó các bạn, để điều chỉnh cho cái cánh của mình nó có cái độ bầu ở cái đoạn giữa này. Bắt đầu tiếp tục hạ xuống mỗi chân móc một mũi kép. Đó, cũng kéo cái mũi kép này cao các bạn ha. Đó, kéo mũi kép cao tay như mình vừa hướng dẫn đó. Đo cái độ cao nó phải là 1,6 cm nha. Rồi tiếp tục tới chân tiếp theo cũng là một mũi kép cao luôn. Nếu các bạn móc cái độ cao này không vừa thì các bạn phải móc mũi kép đôi nha. Rồi xong 2 mũi kép ở 2 chân móc, các bạn sẽ hạ xuống cho mình là 2 mũi nửa kép. 2 mũi nửa kép liên tiếp ở 2 chân móc. Xong 2 mũi nửa kép rồi, còn lại 2 chân móc thì các bạn sẽ hạ xuống chân tiếp theo này là một mũi đơn. Rồi cái cụm này, cái cụm chân cuối này các bạn cũng tạo đầu nhọn giống như cái cánh nhỏ đó các bạn. Đầu tiên là một mũi đơn, rồi chúng ta lên 2 xích. 2 xích này các bạn móc ngắn nè, 1 xích, 2 xích. Cái xích này các bạn phải móc chắc tay nha, để cho cái cánh nó nhọn nó đẹp. Rồi móc một mũi dời vào 2 mép len này, kéo len qua để tạo cái độ nhọn của cái mũi bông dâu đó các bạn. Đó, kéo qua. Rồi tại cái chân này các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn hoặc một mũi dời tùy các bạn, để cho cái mũi móc của mình nó nhỏ, nó chắc, nó đẹp đó. Lúc nãy là mình hướng dẫn các bạn là tại cái chân này các bạn móc mũi đơn. Rồi thì cánh này mình chỉ các bạn móc mũi dời đó, tùy các bạn điều chỉnh cái cánh tay của các bạn tại cái góc nhọn này nha. Đó, mũi đơn hoặc mũi dời là tùy các bạn. Một đơn lên 2 xích tạo cái độ nhọn bông dâu, rồi quay lại móc một đơn hoặc là một dời. Đó, tùy điều chỉnh cái cánh tay ngay tại cái góc nhọn này để cái cánh hoa của mình nó đẹp, là nhờ cái góc nhọn các bạn tạo mũi bông dâu đó các bạn ha. Rồi tiếp tục đến cái phần mép bên trái này, các bạn cũng móc tương tự giống như mép bên phải vậy thôi. Đấy là chân đầu tiên, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn nè. Đừng bỏ sót trong móc nào, nó sẽ không có đối xứng các bạn nha. Đấy, móc vào đây một mũi đơn. Rồi 2 chân tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi nửa kép. 2 mũi nửa kép các bạn cũng móc cứ từ từ nó sẽ tạo cái độ cao cao lên từ từ đó các bạn. Rồi 2 chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi kép. 2 mũi kép này các bạn sẽ chỉnh tay móc nó có độ cao cỡ tầm 1,2 đến 1,4 cm nha. Đây, kép này sẽ cao lên chút xíu nè. Đó, các bạn sẽ kéo sợi len cho nó cao lên thì là mũi kép mình nó sẽ cao lên. Đó, các bạn sẽ thấy cái độ so le từ thấp lên cao rồi nha. Rồi, cái chân chính giữa đây các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào chung một chân móc. Mũi kép này phải là đạt chiều cao 1,6 cm nha. Đó, kéo cái sợi len cho cao lên để chúng ta ra cái mũi kép cho nó đẹp. Đó, các bạn thấy độ so le rồi nha. Rồi tiếp tục là 2 mũi kép đơn ở 2 chân móc. Rồi, mũi kép đơn này các bạn sẽ hạ tay móc xuống. Đó, còn lại khoảng 1,4 cm. Rồi, tới 2 mũi nửa kép. 2 mũi nửa kép này thì các bạn hạ xuống cỡ tầm 1 cm. Để cho nó có cái độ so le và độ bầu đó các bạn ha. Rồi, còn lại chân cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Rồi, móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này. Kết thúc và cắt len tương tự giống như cái cánh nhỏ mình vừa hướng dẫn lúc nãy vậy đó nha. Đó. Rồi, kết thúc cắt len tương tự giống như cánh nhỏ kia các bạn nha. Đó, các bạn cũng quấn chặt lại như vậy, chừa cái đoạn kẽm xoắn.
luôn luôn và chừa đoạn kẽm cỡ 3 cm nha các bạn, để mình còn cột quấn tạo kiểu nữa. Cái cánh hoa của mình nó đẹp là các bạn phải móc nó có cái độ bầu bầu ở giữa và lãi nhọn ở hai bên. Đó, với cái cánh trung màu đỏ này các bạn cũng chuẩn bị cho mình là tổng là 5 cánh nha. Đó, cứ mỗi tầng là các bạn sẽ tổng cho mình là 5 cánh hoa. Đến tầng thứ 3 là cánh lớn nhất của màu đỏ thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 17 mũi móc xích, mình ký hiệu là 17CH nha. Rồi móc xong 17 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ đưa đoạn kẽm vào, cũng tương tự giống như các cái cánh nhỏ kia vậy. Chân đầu tiên là móc cho mình một mũi đơn trước, bẻ đoạn kẽm cong lên. Rồi đến chân tiếp theo móc cho mình là mũi nửa kép, chân tiếp theo nữa là mũi nửa kép, là 2 mũi nửa kép liên tiếp ở 2 chân móc các bạn nha. Rồi 2 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi kép để nó tạo cái độ cao lên từ từ đó các bạn. Rồi 2 mũi nửa kép đến 2 mũi kép xong rồi bắt đầu ngoắt nè các bạn, lên mũi kép cao nha, gọi là mũi kép đôi. 1 2, ngoắt sợi len 2 lần, là trên kim chúng ta có 3 vòng len. Các bạn sẽ móc vào chân kế tiếp này một mũi kép đôi, qua 2 lần len này, qua 2 sợi len này, rồi qua 2 sợi len là chúng ta được mũi kép cao các bạn nha, gọi là mũi kép đôi. Rồi cũng ngoắt 2 sợi len như vậy, vô chân tiếp theo này một mũi kép đôi. Đó, chiều cao nó cỡ tầm là 2,2 đến 2,4 cm. Rồi một mũi kép đôi nữa vào chung một chân móc luôn nha. Mình ký hiệu là mở ngoặc đóng ngoặc TNR. Các bạn sẽ hiểu đó là chung chân móc nha. 2 mũi kép đôi vào chung một chân móc. Đó, các bạn thấy cái độ cao nó dốc từ thấp nó lên cao nha. Rồi các bạn sẽ móc tiếp 3 mũi kép đôi liên tiếp ở 3 chân móc. Một kép đôi nè, 2 kép đôi, 3 kép đôi. Đó, liên tiếp ở 3 chân móc, mỗi chân móc là một mũi kép đôi nha. Đây, màu đỏ hơi khó thấy các bạn ha. Rồi, tiếp tục các bạn sẽ hạ xuống cho mình là 3 mũi kép bình thường, kép đơn, không phải kép đôi nữa các bạn nha. Đó, hạ xuống từ từ là mũi kép đơn. 3 chân liên tiếp như vậy ở 3 chân móc ha. 2 3. Đó, 3 chân liên tiếp ở 3 chân móc rồi. Rồi các bạn sẽ hạ xuống cho mình là 2 mũi nửa kép ở 2 chân móc liên tiếp nữa. 1 nửa kép, 2 nửa kép liên tiếp ở 2 chân móc các bạn nha. Xong 2 mũi kép đôi vào chung một chân móc rồi thì các bạn sẽ móc liên tiếp 2 mũi kép đôi ở 2 chân móc tiếp theo nữa. 1 kép đôi, 1 kép đôi ở chân kế tiếp nữa là 2 chân móc, 2 mũi kép đôi liên tiếp rồi. Chúng ta sẽ hạ xuống tới mũi kép đơn nha. Đó, cái độ cao của mũi kép đơn nó sẽ thấp hơn mũi kép đôi chút xíu. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp là 3 mũi kép đơn ở 3 chân móc. Mình ký hiệu là 3F, là các bạn sẽ móc ở 3 chân móc liên tiếp như vậy nha. Rồi, xong 3F rồi thì các bạn sẽ hạ xuống cho mình là 2T. 2T tức là 2 mũi nửa kép ở 2 chân móc. Rồi còn lại 2 chân cuối cùng còn lại thì các bạn sẽ hạ xuống cho mình là một mũi đơn trước. Rồi còn cái cụm này các bạn cũng tạo mũi bông dâu cho mình, tương tự giống như các cái cánh nhỏ vậy nha. Lên một mũi móc xích, lên móc một mũi đơn, sorry các bạn. Rồi lên một xích, 2 xích, móc một mũi nhọn bông dâu vào tại vị trí đầu cuối cùng này, siết chặt cái chỗ này nha, luôn luôn phải siết chặt tay để cái kẽm và cái đầu nhọn nó không bị lồ. Rồi tại cái chân móc này luôn các bạn, tay móc các bạn nhỏ thì các bạn sẽ móc vào đây mũi đơn, tay móc lớn thì các bạn sẽ móc vào đây một mũi dời. Đây, một mũi dời. Đó, mình hướng dẫn chắc các bạn 2 bài để các bạn điều chỉnh cái tay móc của mình cho nó đẹp nha. Rồi
Bên mép bên trái các bạn sẽ móc đối xứng tương tự giống như mép bên phải vậy luôn. Thì chân đầu tiên bên này các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn, nẹp cái sợi len thừa đi vào trong mũi móc. Đó, cái mũi đơn này các bạn cũng phải chặt tay để cái đoạn kẽm ở phía sau này nó không có bị lộ ra khi các bạn móc nha. Rồi, tiếp theo là 2 mũi nửa kép. Rồi, xong 2 mũi nửa kép, các bạn sẽ chỉnh cho mình tiếp lên 2 mũi kép. Đó, chỉnh cái tay cho nó lên từ từ đó các bạn. Đến 2 mũi kép. 2 mũi kép xong rồi, các bạn sẽ móc tiếp cho mình thêm một mũi kép nữa. Đó, mà cái mũi kép này nó phải cao hơn mũi kép phía dưới nha. Đó, tổng 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc. Rồi, chúng ta sẽ tăng lên mũi kép đôi nè. Một mũi kép đôi. Kéo len qua luôn. Rồi, một mũi kép đôi ở chân kế tiếp nữa. Mình móc kép đôi nó cao nhưng mà phải móc chặt tay để cái đoạn kẽm nó không có bị lộ các bạn nha. Rồi, ở cái chân này các bạn sẽ móc 2 mũi kép đôi vào chung một chân móc để cho cái cánh hoa của mình nó có cái độ bầu đó các bạn, là nó không có bị dúng cái cánh hoa nha. Rồi, móc vào tại chân móc này thêm một mũi kép đôi nữa, là chúng ta có 2 mũi kép đôi vào chung một chân móc nha. Một cánh hoa là chúng ta sẽ có một cái chân ở giữa đó nó có tăng lên để cái cánh của mình nó có cái độ bầu tự nhiên đó các bạn. Chân tiếp theo móc một mũi kép đơn bình thường nhưng mà kép đôi cao các bạn, gọi là kép dài. Rồi, đến 2 chân tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi kép, 2 mũi kép đơn. Đây, một kép đơn, 2 kép đơn. Độ cao kép đơn nó sẽ thấp hơn kép đôi chút xíu nha, nó có cái độ thấp xuống từ từ. Rồi, còn lại 3 chân cuối các bạn sẽ hạ xuống cho mình nè. Một mũi nửa kép, một mũi nửa kép nữa. Rồi, chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi, chúng ta cũng thực hiện cắt len và xoắn len như các cánh nhỏ trước vậy nha. Luôn luôn phải thực hiện cái vòng len qua sợi kẽm để cho cái sợi len của mình nó siết chặt cái đoạn kẽm này lại nè, siết chặt lại nó không có bị bung hở kẽm ra nha. Rồi các bạn xoắn cái kẽm này lại cho thật là chắc. Đó, điều chỉnh các cánh hoa nó có cái độ bầu và độ nhọn tương đối cho nó đẹp. Rồi cái cánh lớn ở tầng thứ 3 này các bạn cũng móc cho mình là tổng 5 cánh lớn màu đỏ ở tầng thứ 3 nha. Và cái cánh xanh lớn, cánh xanh nhỏ các bạn sẽ móc chung công thức này, và cánh xanh lớn này các bạn sẽ móc khác công thức. Thì cái cánh xanh nhỏ này chung công thức với cánh đỏ thứ 3. Đây, tầng thứ nhất và tầng thứ 2 rồi ha. Cái tầng đỏ thứ 3 này các bạn sẽ móc chung công thức với tầng xanh. Tầng đỏ thứ 3, tầng xanh thứ 4 móc chung công thức với nhau. Các bạn cũng chuẩn bị 5 lá luôn như vậy cho mình nha. Đó, chung công thức và chung size, chỉ là đổi màu thôi là nó sẽ ra. Đây là cánh nè, đây là lá nè. Đó, rồi, đó là mình đã hoàn thành xong 4 tầng rồi nha. 1, 2, 3, 4. Tầng đây là móc chung giống tầng thứ 3. 2 mẫu này chung công thức. Rồi, mình hướng dẫn các bạn móc tầng thứ 5. Đó, mỗi tầng các bạn đều chuẩn bị là 5 cánh hết các bạn ha. Rồi, đến tiếp tục tới tầng thứ 5 là tầng lớn nhất, là tầng lá này. Ở tầng thứ 5, tầng lá lớn cuối cùng này thì các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng là 20 mũi móc xích. Và hàng đầu tiên chúng ta móc không có nẹp kẽm nha. Hàng thứ 2 mình mới nẹp. Rồi, chân đầu tiên các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi đơn liên tiếp ở 2 chân móc. Rồi, 2 chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi nửa kép. Rồi,
Còn lại các cái chân tiếp theo này các bạn sẽ móc cho mình liên tiếp là 11 mũi kép ở 11 chân móc. Mình ký hiệu là 11F thì các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 11 mũi kép ở 11 chân móc. Như vậy nha, móc đều hết 11 mũi kép cho mình ha. Xong 11 mũi kép rồi thì chúng ta sẽ hạ xuống 2 mũi nửa kép ở 2 chân móc liên tiếp. Rồi, còn lại 2 chân cuối cùng thì các bạn sẽ hạ xuống cho mình là một mũi đơn trước. Rồi, cái chân cuối này các bạn sẽ móc vào đây 3 mũi đơn vào chung một chân móc. Mình ký hiệu là 3x đóng ngoặc mở ngoặc nha. 2 đơn, 3 đơn. Đó, cho cái góc này nó sẽ bo tròn lại. Rồi, cái mép bên trái các bạn sẽ móc đối xứng giống như mép bên phải. Đây, tức là chân đầu tiên chúng ta sẽ móc trước 1x này. Đó, rồi các bạn sẽ canh để móc đối xứng qua tương tự giống như mép bên phải vậy nha, cùng chung công thức. Các bạn sẽ móc đối xứng tới chân cuối cùng này cho mình nha. Đến chân cuối cùng thì các bạn cũng móc một mũi đơn vào và kết thúc hàng bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên bên mép phải. Đó là chúng ta khi móc đối xứng là sẽ ra hình một chiếc lá nhọn nhọn như vậy đó các bạn. Đó là xong tầng đầu tiên. Bắt đầu đến tầng thứ hai, đưa đoạn kẽm để chúng ta nẹp vào, đi vào trong phần chiếc lá nha. Rồi, để lên tiếp hàng thứ hai các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích cho mình trước, và tại chân đầu tiên này móc một mũi đơn. Rồi bẻ đoạn kẽm lên các bạn. Rồi đến chân thứ hai móc một mũi đơn và nẹp cái sợi kẽm đi vào hàng móc thứ hai nha. Rồi hai chân tiếp theo móc 2 mũi nửa kép. Rồi hai chân tiếp theo chúng ta sẽ móc lên 2 mũi kép đơn. 2 mũi kép đơn mình ký hiệu là 2F nha. Đó, mình móc chặt tay thôi, không cần lỏng tay, để cho cái hàng nẹp kẽm của mình nó sẽ chắc ở hàng này. Rồi các bạn sẽ lặp lại công thức tiếp theo nè. 1F 2F vào chung trong móc, 1F 2F vào chung trong móc, lặp lại 4 lần. Rồi các bạn sẽ thực hiện cùng mình nha. 1F nè. Rồi 2F chung một chân móc. Hàng này các bạn móc chặt tay, không lỏng tay ha, để cho cái lá của mình nó siết chặt. Rồi tiếp tục cụm thứ hai, 1F 2F vào chung một chân móc, không cần phải lên mũi kép cao nữa, các bạn móc mũi ép bình thường. Rồi cụm thứ ba là 1F và 2F vào chung một chân móc. Đó, cái chỗ này là các bạn tăng cái mũi kép lên cho nó có cái độ bầu ở góc này nha. Rồi tiếp tục thực hiện tiếp cho mình cụm 1F 2F vào chung một chân móc, F là mũi kép đơn các bạn nha. Đó, các bạn sẽ thực hiện cho mình 4 lần như vậy, 1 2 3 4 cụm tăng như vậy các bạn nha, để chiếc lá của mình nó sẽ bầu ra. Rồi hạ xuống cho mình là một kép đơn gọi là 1F, một kép đơn tiếp theo 1F nữa. Rồi hạ xuống vào đây cho mình là 2 mũi nửa kép, mình ký hiệu là 2T. Đó. Rồi hạ xuống vào đây tới một mũi đơn nha. Rồi qua góc này một mũi đơn nữa. Đó là nó ra được một mép của chiếc lá rồi các bạn. Đó, nó sẽ nằm trọng tâm là ở chính giữa này. Đây, chính giữa này rồi. Thì các bạn sẽ tạo cái mũi bông dâu tại vị trí ở chính giữa này, để nó tạo cái độ nhọn của chiếc lá lên nha. Rồi, tại vị trí này các bạn sẽ móc lên 1 xích, 2 xích. Rồi, mình cũng tạo cái độ nhọn mũi dời tương tự như vậy. Cũng kéo lên qua. Đó. Rồi, ở tại cái trong móc này các bạn sẽ móc
một mũi đơn hoặc một mũi dời tùy các bạn nha, tùy tay móc. Như mình là mình kéo mũi dời đó để cho cái mũi này nó chặt lại. Rồi, và các bạn sẽ móc đối xứng như mép bên trái, chúng ta móc tương tự như mép bên phải vậy nha. 2 đơn liên tiếp ở 2 chân móc. Rồi đến 2 nửa kép. Đến tiếp theo 2 kép. Hai kép xong các bạn sẽ thực hiện cụm 1 ép 2 ép lặp lại 4 lần. 1 ép 2 ép vào chung một chân móc. 1 ép 2 ép vào chung chân móc. Lặp lại 4 lần như vậy các bạn nha. Rồi mình sẽ móc nhanh cho các bạn đi cùng hết cho mình cái chiếc lá này luôn. Nhớ là phải tăng 4 lần để cái cánh của mình nó xòe ra, nó không có bị dúm các bạn nha. Đó, mình đã tăng đủ 4 cụm rồi. Đó, phải đủ 4 cụm các bạn nha. 1, 2, 3, 4. 4 cụm xong rồi thì các bạn sẽ hạ xuống cho mình 2 mũi kép bình thường, là 2 mũi kép đơn đó các bạn. Không tăng, không kéo cao nữa. Rồi, đến 2 mũi nửa kép. 2 mũi nửa kép. Rồi, còn lại chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây 1 mũi đơn và tiếp xúc với mũi đơn đầu tiên này chúng ta sẽ móc vào đây 1 mũi dời, kéo lên qua, siết chặt, vòng cái đoạn kẽm lên một cái để chúng ta móc 1 mũi xích nữa. Rồi xong, các bạn sẽ cắt đoạn kẽm và cắt lên, mỗi cái có chiều dài là 2 đến 3 cm, tương tự giống như các cái cánh nhỏ ở dưới vậy nha. Rồi chúng ta bẻ xoắn. Đó, trong quá trình các bạn làm sỉ cho mình thì các bạn lưu ý khi các bạn cắt len thì các bạn cắt ngắn thôi, và các bạn sẽ cắt sát vào như vậy cho mình nha. Mỗi quy cách của chiếc lá các bạn đều cắt cái sợi len nó sát như vậy. Còn kẽm thì các bạn sẽ chừa cho mình cỡ 3 cm này, để lát nữa mình sẽ quấn tạo cành nó không có bị tuột cái phần cánh hoa này nha. Tất cả các cánh hoa các bạn đều cắt theo cái quy cách này cho mình nha. Rồi các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 12 cm để chúng ta tạo cái phần nhụy của hoa trạng nguyên nha. Đầu tiên các bạn sẽ dùng sợi len màu đỏ để chúng ta quấn ở chính giữa đoạn kẽm trước. Các bạn sẽ canh nó nằm ở giữa đoạn kẽm. Rồi, đưa cái sợi len vào ở giữa đoạn kẽm nha, màu đỏ ha. Rồi, các bạn sẽ chừa cái đoạn len này cỡ tầm 5 cm nè. Rồi chúng ta sẽ quấn ở cái đoạn giữa của đoạn kẽm thôi, quấn ít thôi chứ các bạn. Quấn chừng 5 đến 6 vòng thôi. Đó, nó nhỏ như vậy thôi các bạn. Đây. Rồi, xoắn cái đoạn kẽm lại. Đó, nhỏ như vậy thôi các bạn. Rồi, xoắn lại như vậy luôn. Rồi, chúng ta sẽ cắt cái len màu đỏ đi nha. Cắt ngắn cái màu đỏ thôi chứ các bạn đừng có để dài. Đó, nó chỉ trồi lên chút xíu như vậy thôi. Rồi bắt đầu lấy cho mình cái sợi len màu xanh non. Đưa sợi len màu xanh non này vào. Đó, nó nằm ở dưới cái đoạn kẽm chút xíu, dưới cái đoạn màu đỏ này, nằm giữa đây để chúng ta giữ cái màu đỏ này và đưa cái sợi len xanh này rồi quấn tại cái vị trí của cái màu đỏ này, quấn sát lên. Đó, quấn sát lên, chừa cái màu đỏ chút xíu vậy thôi các bạn. Rồi, giữ chặt cái sợi len màu xanh để chúng ta quấn xuống phía dưới luôn nha. Đó, quấn lại chắc và đẹp, đều tay. Cái nhụy này nó nhô lên cho nên bắt buộc các bạn phải quấn cho chặt và đều tay để nó khỏi bị trồi ra ngoài, nó xấu ha. Đó, các bạn quấn nhanh và đều tay cho mình là được. Nó có chiều dài cỡ tầm là 4 cm thôi. Các bạn không cần quấn dài đâu, tại vì cái nhụy của mình nó ngắn. Rồi, tách cái kẽm ra, cho cái sợi len nó vô trong cái đoạn giữa kẽm nè. Rồi, cắt len cho mình là được.
Rồi xoắn cái đoạn kẽm lại. Rồi cái đoạn kẽm dư ở dưới để chúng ta quấn tạo nhụy nha các bạn, đừng có cắt nha. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái đoạn kẽm nẹp thân đó các bạn. Kẽm cứng nha. Cắt nó có chiều dài là 20 cm để chúng ta cắm chậu á. Cái chậu của các bạn nó có chiều cao cỡ tầm là 8 đến 9 cm thì các bạn sẽ chuẩn bị cái kẽm cho mình là 20 cm là vừa nha. Rồi, toàn bộ mỗi size nhụy cánh 5 tầng cánh các bạn đều chuẩn bị cho mình là mỗi loại là số lượng là 5 hết nha. Rồi, các bạn sẽ bóc cho mình trước 5 quý nhụy ra. Trong suốt quá trình mình quấn thì các bạn sẽ theo dõi kỹ để mà chúng ta phân tầng cái cánh hoa cho nó đều nha. Tại vì cái cánh hoa trạng nguyên này các bạn sẽ quấn theo nguyên tắc thì nó mới ra được cái hoa trạng nguyên. Còn các bạn mà quấn nó không có theo phân tầng đúng thì nó sẽ ra cái cánh trạng nguyên nó không có được có hồn lắm. Rồi, xếp 5 cái nhụy này vào trong cái thân kẽm này cho mình. Đây. Đó, và đưa cái đoạn kẽm này vô giữa. Rồi, quấn chặt 5 cái nhụy này. Các bạn dùng cái sợi len màu xanh để chúng ta quấn lá đó các bạn. Đây, chúng ta làm lá đó. Dùng cái sợi len màu xanh này nha, để quấn xuyên suốt trong quá trình chúng ta tạo hình bông hoa. Đây, các bạn để sát vào và quấn chặt. 5 cái nhụy này nó phải bằng nhau các bạn nha. Để chặt vào trước cho mình trước. Để chặt vào trước này. Nếu các bạn mà muốn chắc ăn á, các bạn sẽ đây cho một ít keo nó vào trong cái phần nhụy này trước để cho 5 cái nhụy này nó dính với nhau lại. Lúc mà mình cầm mình quấn á, nó khỏi bị tuột. Đó. Đó là cái mẹo mà lúc mình làm hàng mình muốn cho nó nhanh, nó chắc á. Rồi, cho một ít keo và cho cái sợi len nó chắc như thế này luôn. Không bị tuột. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu quấn từ từ nha. Rồi, chọn cho mình 5 cái cánh màu đỏ nhỏ nhất, nó nằm ở trên cùng. 5 cánh tất cả nha các bạn. Và lưu ý là chọn phải 5 cánh nó bằng nhau. Nếu trong quá trình mình móc á, có cánh to cánh nhỏ thì chúng ta sẽ lựa lại 5 cánh nó bằng nhau để ráp nó lên được một cái tầng hoa ha các bạn. Rồi, áp 5 cánh này vào sát với nhau và chừa cái độ cao của cái nhụy này. Các bạn sẽ lưu ý nè, chừa độ cao của cái nhụy nó thấp thôi, cỡ 1 cm thôi. Rồi, ráp hết 5 tầng cánh nó vào đây cho mình. Và chúng ta sẽ quấn nó luôn một lần. Trong quá trình quấn á, các bạn phải siết cho thật chặt để nó khỏi bị bung nha. Trong quá trình xếp á, nó hơi khó chút xíu thì các bạn phải xếp cho nó vừa ngay ngắn nha. Đó, cái nhụy nó sẽ trồi lên cỡ 1 cm như vậy đó các bạn. Cái nhụy này nó trồi ngắn chứ nó không có trồi cao giống như các cái nhụy khác nha. Rồi, cầm 5 cánh này với nhau, xè ngửa ra hết. Rồi các bạn sẽ đưa cái sợi len mình vừa để ở phía dưới lúc nãy đó, các bạn sẽ quấn nó ốp vào trong cái phần nhụy này. Quấn cho thật chắc nha. Tại đây các bạn sẽ quấn siết cho mình là 5 vòng. Siết chặt lại và tản các cái cánh hoa cho nó đều ra. Đó. Siết chặt tại cái vị trí này trước cho nó không có bị bung nha. Đây là cái cánh đầu tiên ở trên cùng, cho nên là các bạn phải siết cho thật chặt. Rồi, siết chặt 5 cánh chắc trước cho mình nha. Rồi, sau khi siết chặt 5 cánh xong rồi. Đó. Nhụy nó sẽ trồi lên như vậy các bạn nha. Rồi, để tiếp tục cho cánh thứ hai, nếu mà các bạn cầm nó không chắc á, thì các bạn sẽ nhỏ một miếng keo để cho cái sợi len này nó dính vào. Rồi bắt đầu mình đưa vô tới cánh thứ hai, nó khỏi bị bung. Đó là trong cái quá trình mình làm nó mới, nó chưa có quen tay á. Rồi thả ra là nó không bị bung nè các bạn. Rồi bắt đầu các bạn sẽ soạn tiếp tới 5 cánh ở tầng thứ hai của màu đỏ. Rồi khi xếp các bạn sẽ xếp so le nè. 5 cánh này nó sẽ nằm so le đó các bạn. Giữa hai cánh nhỏ màu đỏ thì các bạn sẽ xếp cái cánh đỏ tầng thứ hai nó vô so le như vậy. Đó. Rồi các bạn sẽ xếp tiếp theo nó ở cách cái tầng thứ nhất cỡ 0,5 cm này. Đây. Các bạn sẽ xếp đều hết 5 cánh nó nằm ở so le cho mình. Rồi,
vừa xếp vừa cầm cho nó chặt đó các bạn ha. Đó, xếp nó vô như vậy. Cái hoa này nó đẹp là nhờ nó nhiều cánh và nó nằm phân tầng so le nhau, cách 0,5 cm cho mỗi tầng cánh. Rồi, cắt xong như vậy các bạn sẽ nắm chặt hết 5 cái cùi này. Nắm chặt hết 5 cái cùi nha. Rồi, đưa cái sợi len màu xanh lên. Chúng ta sẽ quấn chặt tại cái vị trí này, siết chặt thật chặt 5 vòng cho mình. Toàn bộ các bạn đều phải siết chặt để cho các cánh nó không có bị bung ra nha. Đó, lưu ý cho mình phải siết thật chặt. Đó, quấn cho nó đừng có lộ cái màu đỏ. Quấn đều, che hết cái thân kẽm và cái sợi len thừa nó màu xanh hết các bạn ha. Đó, các bạn quấn đến khi nào mà nó che hết màu đỏ rồi thì các bạn sẽ quấn nó xuống cỡ tầm 0,5 cm nữa. Rồi, nhỏ một xíu keo vào để giữ cái sợi len này. Mình đưa tiếp tới cái tầng cánh thứ 3, nó không có bị bung. Cách xếp 5 cánh ở tầng thứ 3 thì nó cũng tương tự vậy đó. Thì các bạn cũng xếp so le tiếp luôn. So le ở tầng cánh này. Đây, mình để mặt trước cho các bạn xem nè. Đó, nó sẽ nằm so le giữa hai cánh trung ở tầng thứ 2. Đó, thì các bạn sẽ xếp tương tự như vậy nè. Rồi, các bạn sẽ để vậy, các bạn xếp ngửa hay là xếp úp gì cũng được tùy các bạn. Lúc nãy mình đã hướng dẫn các bạn xếp úp, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn xếp ngửa nè. Đó, cho nó dễ hình dung nha. Khi xếp úp á, thì mình cầm nó dễ hơn là mình xếp ngửa. Xếp ngửa thì mình điều chỉnh các cái cánh nó dễ hơn. Để đó các bạn thuận tay nào thì các bạn sẽ xếp cánh cách úp ra hoặc cánh ngửa tùy các bạn nha. Đó. Rồi, xếp 5 cánh theo hướng úp như vậy. Rồi 5 cánh theo hướng ngửa là ra như vậy đó. Thì các bạn cứ cầm và các bạn điều chỉnh. Rồi, chúng ta sẽ siết chặt ở tầng thứ 3 như vậy. Nếu các bạn muốn dễ là các bạn sẽ nắm cái cùi này, cánh hoa nè. Rồi, tiếp tục quấn ở tầng thứ 3 cũng siết cho thật chặt. Như vậy 5 vòng cho mình luôn nha. Tất cả các cái cánh hoa khi mà các bạn siết thì cái màu đỏ nó phải bị che khuất đi. Các bạn chỉ còn toàn bộ là bằng màu xanh thôi. Rồi, quấn chắc như vậy cho mình luôn. Và chúng ta sẽ bắt đầu quấn tiếp tới cái tầng màu xanh của chiếc lá nha. Đây, tầng này các bạn sẽ quấn nó có chiều dài xuống cỡ tầm 1 cm cho mình. Xong rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 5 chiếc lá size nhỏ là ở tầng thứ 4 đó các bạn. Màu đỏ 3 tầng xong rồi ha. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị tới tầng thứ 4. Tầng thứ 4 này thì các bạn sẽ quấn tản cho mình. Chiếc lá này nó sẽ nằm tản đều, cứ mỗi vòng là chúng ta cho một chiếc lá nha. Nó cũng nằm so le theo cái kiểu của so le giữa cánh đỏ đó. Đây, các bạn đưa một cái tầng lá màu xanh vô trước. Rồi các bạn quấn cho mình cách 0,5 cm nha. 0,5 cm. Rồi các bạn sẽ đưa tiếp tới chiếc lá thứ 2. Các bạn nhớ là phân cho nó so le nhau. Đó, phân cho nó nằm các cái góc so le nhau vậy nha. Để nó cũng tạo cái độ so le giống như là so le của cái chiếc cánh màu đỏ vậy đó. Đó, các bạn cứ tản đều 5 cánh ra ở 5 chân như vậy để cho nó ốp vô cái mặt thân của cái màu đỏ này nè. Rồi các bạn cứ quấn đều 5 cái cánh màu xanh của chiếc lá trước cho mình, rồi mình hướng dẫn tiếp tới cái cánh tầng lớn nha. Chiếc lá này thì các bạn quấn nó linh động chút xíu, các bạn chia tầng 4 hay tầng 5 gì đó là tùy các bạn sắp xếp nha. Đó, mình ốp vô, mình thấy cái tầng lá 4 của mình nó đều rồi thì mình chừa nó lại, còn không thì các bạn sẽ ốp ở tầng lá 5. Đó, các bạn chia làm sao 4 đến 5 góc cho nó đủ cái tầng lá. Các bạn thấy nó xum xê rồi là mình sẽ chuyển sang cái lá lớn nha. Đó, khi tạo lên cành rồi thì các bạn sẽ điều chỉnh để cho nó phù hợp với cái chậu và cái dáng hoa của mình. Rồi bắt đầu tới mình ốp tới cái cánh lá lớn. Cánh lá lớn thì các bạn cũng chỉnh cho nó so le nhau như vậy, và nó cũng cách nhau là 0,5 đến 1 cm nha. Đó, như mình là mình chỉnh cho nó cách 0,5 cm nè, để cho các cái cánh lá nó ốp
tự nhiên vào, và nó cũng có cái độ phân tầng của chiếc lá, nhìn cho nó sinh động và nó thực. Rồi các bạn sẽ ốp từng cái lá lớn vào từng cái góc nha. Đó, nó cũng so le như vậy. Và khi ốp lá lớn vào thì nhớ cũng vào quấn cho thật là chặt ha các bạn. Mỗi tầng các bạn đều quấn chặt cho mình 4 đến 5 vòng như vậy đó, để từng chiếc lá lớn vào nó bo ở dưới gốc. Các bạn cũng phân là 4 đến 5 chiếc lá như vậy nha. Đó, tùy các bạn tản cái gốc hoa của mình cho nó đều, nó đẹp. Các bạn tản theo cái vị trí, cũng chia theo tầng và ốp như vậy, rồi mình quấn xuống phía dưới nha. Đó, các bạn cũng tản đều 5 chiếc lá nó nằm so le nhau như vậy các bạn nha. Đó, rồi lát nữa mình sẽ điều chỉnh ốp lên trên cái phần cuốn hoa sau. Rồi các bạn sẽ quấn cái thân kẽm này cho đến cái đoạn cuối của cái cành hoa cho mình là được nha. Nếu các bạn quấn chậu thì các bạn sẽ chừa cho cái chậu của mình nó có chiều cao là 8 cm thôi. Còn quấn cành thì các bạn cứ quấn hết cái phần thân kẽm này là được nha. Như mình làm chậu cho nên mình chừa cái đoạn kẽm ở dưới này cỡ tầm 7 đến 8 cm để mình cắm vào trong cái thân chậu cho nó dễ. Đó, khi mà các bạn làm chậu thì các bạn sẽ điều chỉnh cái cánh hoa của mình. Đây là một tầng lớn. Rồi các bạn mà làm tầng nhỏ thì các bạn sẽ điều chỉnh cái phần màu đỏ này chỉ cần 2 tầng thôi. 2 tầng. Rồi, và vậy là mình đã hoàn thành xong cái cành hoa Trạng Nguyên. Nếu các bạn cắm chậu á, thì cái size này mình hướng dẫn cho các bạn là kích thước là chiều cao là 20 cm. Thì các bạn chừa cái đoạn chậu này 9 cm là các bạn sẽ cắm xuống phần đất. Đó, cho một ít keo là cắm xuống phần đất là chúng ta đã xong, hoàn thành. Một cái cành này là các bạn cắm một chậu lớn được nè. Nếu các bạn thiết kế một chậu gồm 2 cành lớn và nhỏ thì cành này là cành lớn, cành nhỏ là các bạn sẽ làm 2 tầng đỏ. Tầng màu xanh thì các bạn sẽ chia là 3 lá nhỏ, tầng màu xanh lớn các bạn làm 2 lá lớn để nó xòe ra như vậy thôi là đủ, là nó sẽ ra một cái cành nhỏ mix cho một chậu nó 2 cành nha. Rồi các bạn thấy video này hay nhớ cho Liệu xin một like nha, và có gì thắc mắc cứ để lại bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất để các bạn hoàn thành xong cái mẫu hoa Trạng Nguyên này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.